Xin kính chào quý bà con, quý cô bác, quý anh chị và các bạn đang theo dõi kênh Miệt vườn Tây Nam. Sáng hôm nay thứ Sáu, ngày 08 tháng 05 năm 2026, chúng tôi xin gửi đến bà con bản tin phân tích nhanh thị trường cà phê với nhiều tín hiệu tích cực đáng chú ý. Thưa bà con, thị trường cà phê thế giới trong phiên gần nhất đang cho thấy đà tăng khá rõ ràng và đồng thuận giữa hai sàn giao dịch lớn. Sàn London với mặt hàng Robusta tiếp tục tăng giá ở các kỳ hạn, phản ánh dòng tiền đầu cơ và nhu cầu mua vào đang quay trở lại. Trong khi đó, sàn New York với Arabica cũng duy trì xu hướng đi lên, tạo lực đỡ tâm lý quan trọng cho toàn thị trường. Dưới góc nhìn chuyên gia, khi cả hai sàn cùng duy trì đà tăng, đây thường là tín hiệu xác nhận xu hướng ngắn hạn đang nghiêng về phía tích cực. Đặc biệt trong bối cảnh nguồn cung toàn cầu chưa có dấu hiệu cải thiện mạnh, yếu tố này càng củng cố nền giá hiện tại. Quay về thị trường trong nước, giá cà phê nhân xô đang phản ứng khá nhanh với diễn biến quốc tế. Mặt bằng giá đã được nâng lên một mặt bằng mới, phổ biến quanh ngưỡng 88.500 đến trên 89.000 đồng mỗi kg. Một số khu vực đã chạm mốc cao hơn, cho thấy lực cầu đang duy trì ổn định và có phần gia tăng. Tại khu vực Tây Nguyên, các tỉnh trọng điểm như Đắk Lắk, Gia Lai và Đắk Nông đều ghi nhận mức giá tiệm cận vùng cao mới. Nhiều điểm thu mua đã đạt quanh mức 89.000 đến 89.200 đồng mỗi kg. Cho thấy thị trường đang có sự đồng thuận tăng khá rõ ràng giữa các khu vực. Đáng chú ý, khu vực miền Đông Nam Bộ tiếp tục giữ vị trí dẫn đầu mặt bằng giá. Với mức giao dịch phổ biến quanh 89.500 đồng mỗi kg, phản ánh nhu cầu thu mua phục vụ xuất khẩu vẫn đang rất mạnh. Xét về cung cầu, lượng hàng trong dân hiện đang giảm dần sau nhiều đợt bán ra trước đó. Trong khi các doanh nghiệp xuất khẩu lại gia tăng hoạt động thu mua để đảm bảo nguồn hàng. Sự chênh lệch cung cầu này đang tạo lực đỡ vững chắc cho giá cà phê trong giai đoạn hiện tại. Về xu hướng ngắn hạn, thị trường đang bước vào giai đoạn tăng trưởng có kiểm soát sau thời gian tích lũy. Nếu thị trường thế giới tiếp tục duy trì đà tăng, giá cà phê trong nước hoàn toàn có thể tiếp tục nhích lên trong các phiên tới. Biên độ tăng kỳ vọng có thể dao động thêm từ 1.000 đến 2.000 đồng mỗi kg. Tuy nhiên, bà con cũng cần lưu ý rằng sau những nhịp tăng nhanh, thị trường có thể xuất hiện các nhịp điều chỉnh kỹ thuật ngắn hạn. Do đó, chiến lược hợp lý là bán linh hoạt theo từng phần, đồng thời theo dõi sát diễn biến để tối ưu hiệu quả. Tổng thể, thị trường cà phê ngày 08 tháng 05 năm 2026 đang vận động theo hướng tích cực. Với nền giá được củng cố, tâm lý thị trường lạc quan và lực cầu tiếp tục chiếm ưu thế. Đây là giai đoạn quan trọng để bà con cân nhắc kỹ lưỡng trước khi đưa ra quyết định bán ra. Sau đây em xin cập nhật chi tiết, giá thu mua cà phê trên thị trường thế giới, thị trường xuất khẩu của Việt Nam và thị trường trong nước tại một số khu vực trọng điểm các địa phương, để bà con mình tham khảo, đưa ra quyết định giá bán cho vườn cà phê của nhà mình nhé. Thị trường cà phê thế giới. Sàn London Robusta tiếp tục tăng. Kỳ hạn tháng 7 năm 2026, 3.413 đô la trên tấn, tăng 35 đô la trên tấn. Kỳ hạn tháng 5 năm 2026, tăng 35 đô la trên tấn. Sàn New York Arabica xu hướng tăng tích cực. Tín hiệu chung đồng thuận tăng, hỗ trợ mạnh cho thị trường trong nước. Thị trường trong nước. Giá cà phê nhân xô tăng theo nhịp thị trường thế giới. Xu hướng duy trì đà tăng tốt, ổn định và tích cực. Giá cà phê theo khu vực. Lâm Đồng. Lâm Hà 88.500 đồng trên kg. Bảo Lộc 88.500 đồng trên kg. Đức Trọng 88.500 đồng trên kg. Di Linh 88.300 đồng trên kg. Đắk Lắk. Cư Mờ Ga 89.200 đồng trên kg. Buôn Hồ 89.000 đồng trên kg. Cờ Rồng 89.000 đồng trên kg. Các khu vực khác khoảng 89.000 đồng trên kg. Gia Lai. Pleiku khoảng 89.000 đồng trên kg. Các khu vực khác 89.000 đồng trên kg. Kon Tum. Toàn khu vực 89.000 đồng trên kg. Đắk Nông. Gia Nghĩa 89.200 đồng trên kg. Đắk Miêu 89.000 đồng trên kg. Đắk Sông 89.000 đồng trên kg. Miền Đông Nam Bộ. Đồng Nai 89.500 đồng trên kg. Bình Dương 89.500 đồng trên kg. Bình Phước 89.500 đồng trên kg. Cao nhất thị trường. Thị trường cà phê nội địa đang thể hiện đà tăng đồng thuận và ổn định, với mặt bằng giá liên tục được nâng lên qua từng phiên.
Diễn biến này cho thấy thị trường không chỉ tăng theo quán tính mà đang hình thành một nền giá mới vững hơn. Động lực chủ đạo đến từ hai yếu tố nền tảng. Thứ nhất, thị trường cà phê thế giới duy trì xu hướng tăng trên cả hai sàn, đóng vai trò là lực dẫn dắt và củng cố kỳ vọng giá. Thứ hai, tâm lý thị trường trong nước đang chuyển sang trạng thái tích cực hơn, khi cả doanh nghiệp và người bán đều có niềm tin vào xu hướng đi lên. Trong ngắn hạn, cấu trúc thị trường cho thấy xu hướng tăng bền, với khả năng duy trì đà đi lên theo từng bước. Dù có thể xuất hiện các nhịp điều chỉnh nhẹ, nhưng xu hướng chính vẫn là tích cực. Tại thời điểm ngày 08 tháng 05 năm 2026, thị trường cà phê đang vận hành trong trạng thái ổn định đi lên, xu hướng tăng được duy trì rõ ràng. Nền giá hiện tại đang được củng cố bởi lực cầu tốt và sự hỗ trợ từ thị trường quốc tế. Với bối cảnh này, bà con nên ưu tiên theo dõi thêm diễn biến thị trường, đặc biệt là các phiên giao dịch tiếp theo, để xác định điểm bán phù hợp. Trong trường hợp kỳ vọng giá tiếp tục tăng, có thể cân nhắc giữ lại một phần sản lượng nhằm tối ưu hóa lợi nhuận. Nói cách khác, thị trường đang trong giai đoạn duy trì xu hướng, và nếu các yếu tố hỗ trợ không suy yếu, dư địa tăng giá trong ngắn hạn vẫn còn khá tích cực. Kênh Miệt vườn Tây Nam sẽ tiếp tục cập nhật nhanh chóng và chính xác những diễn biến mới nhất của thị trường nông sản mỗi ngày. Kính chúc quý bà con nhiều sức khỏe, mùa vụ thuận lợi và luôn bán được giá tốt. Xin kính chào và hẹn gặp lại trong bản tin tiếp theo.